Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao có những người cả đời lận đận, làm gì cũng chật hướng, yêu ai cũng dang dở mà tiền tài thì cứ như gió thoảng qua tay? Có khi nào bạn cảm thấy mình đang bước trên một con đường đầy chông gai, cứ tưởng sắp đến đích thì mọi thứ lại đổ vỡ, bắt đầu lại từ con số không? Cuộc đời đôi khi không chỉ là chuỗi những sự kiện tình cờ, đằng sau mọi biến cố, thất bại hay trắc trở mà ta gặp phải, có thể là kết quả của những nghiệp vô hình, những món nợ tâm linh ta đã vay từ quá khứ, thậm chí từ kiếp trước. Cổ nhân có câu, nhân quả không sai, chỉ là thời gian chưa đến. Vậy liệu có những loại nghiệp nào nặng đến mức khiến con người mãi mãi không ngóc đầu lên được? Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá hai loại nghiệp lực nặng nề nhất trong đời người. Những nghiệp không chỉ ảnh hưởng đến tài lộc, tình duyên, mà còn bào mòn cả tâm hồn, khiến cuộc sống luôn trong trạng thái lao đao, bất ổn. Đây không chỉ là bài học của cổ nhân xưa, mà còn là những chiêm nghiệm sâu sắc từ thực tế cuộc sống hiện đại. Và nếu bạn đang rơi vào một giai đoạn khó khăn, đầy bế tắc, thì có lẽ đây chính là thông điệp mà bạn cần nghe lúc này. Loại nghiệp thứ nhất đó chính là khẩu nghiệp. Cách đây không lâu, tôi có dịp gặp lại một người bạn cũ, anh tên Thành, một người từng rất giỏi, có học thức, lại xuất thân từ gia đình khá giả. Ngày còn trẻ, Thành là niềm tự hào của cả xóm vì vừa học giỏi lại biết sống tình nghĩa. Ai cũng tin anh sẽ có một tương lai rạng rỡ, ít nhất cũng là doanh nhân thành đạt hay viên chức cấp cao. Thế nhưng cuộc đời không như những gì người ta hình dung. Sau khi tốt nghiệp đại học loại giỏi, Thành làm ở đâu cũng không trụ được lâu. Hễ gần có cơ hội thăng tiến thì hoặc công ty giải thể, hoặc sếp thay đổi, hoặc đồng nghiệp đố kỵ, hãm hại. Thất bại lần 1, rồi lần 2, đến lần thứ 5 thì Thành đã mất hết ý chí. Thành kể với tôi bằng ánh mắt mệt mỏi. Tao không hiểu sao tao cứ cố gắng là lại thất bại. Tao sống tử tế, không làm hại ai, mà đời cứ như đang trừng phạt tao. Nghe anh nói tôi chỉ im lặng. Không phải vì tôi không biết gì để khuyên, mà vì tôi hiểu. Có những điều trong đời không thể giải thích bằng logic thông thường. Có những tai ương là nghiệp quả từ tâm, đặc biệt là loại nghiệp đầu tiên mà cổ nhân vẫn gọi là khẩu nghiệp, gieo từ lời nói, gặt lấy vận mệnh. Lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Câu nói ấy nghe thì đơn giản, nhưng mấy ai làm được. Khẩu nghiệp là một trong những loại nghiệp nặng nhất, bởi nó dễ tạo ra nhưng lại khó mà hóa giải. Có người cả đời không trộm cắp, không giết hại, nhưng cái miệng thì đầy châm chọc, chỉ trích, mỉa mai và gieo rắc thị phi. Họ tưởng rằng lời nói gió bay, nhưng không biết rằng mỗi câu nói ác là một mũi tên đang bắn vào chính vận mệnh của mình. Người hay đàm tiếu người khác, nói lời cay độc hay gieo tin đồn thường khó giữ được phúc khí lâu dài. Tiền kiếm được rồi cũng tiêu tan, quan hệ đổ vỡ, sức khỏe suy giảm. Bởi vì lời nói là rung động của tâm, mà tâm xấu thì làm sao đời có thể an lành. Một lần tôi chứng kiến một cuộc trò chuyện giữa hai người phụ nữ trong quán cà phê. Ban đầu là chuyện thời tiết, chuyện con cái. Nhưng chỉ vài phút sau, cuộc nói chuyện chuyển thành những lời bàn tán về người thứ ba không có mặt. Từ việc chị ấy ăn mặc xến xúa, đến nghe đâu chồng chị ấy đang cặp kè với người khác, rồi không hiểu sao người như thế mà vẫn sống ngon lành như vậy. Những lời ấy họ nói ra như thể chẳng mang tội tình gì. Nhưng tôi để ý, cả hai người dù ăn mặc đẹp, son phấn kỹ, ánh mắt đều có vẻ lo âu, làn da xanh xao và nói chuyện như thể đang trút giận hơn là tâm sự. Bạn có thấy quen không? Những người càng hay nói xấu người khác dường như lại càng bất an, càng thiếu phúc hậu. Cổ nhân có câu, phúc họa vô môn, duy nhân tự chiêu. Phúc hay họa không tự nhiên đến, đều do người ta tự chiêu cảm. Mỗi lời nói ra như một hạt giống gieo xuống, hạt giống ấy hoặc sẽ nảy mầm thành hoa thơm quả ngọt, hoặc sẽ hóa thành gai nhọn, làm tổn thương chính người gieo. Hậu quả khôn lường của khẩu nghiệp. 1. Tán tài, hao của. Người có khẩu nghiệp nặng thường kiếm tiền khó, hoặc kiếm được rồi cũng không giữ được. Của cải như nước chảy qua tay. Vì sao? Vì lời nói ác tạo ra năng lượng tiêu cực, đẩy quý nhân tránh xa, tiểu nhân lại kéo đến. 2. Gặp hạn trong mối quan hệ. Người hay nói xấu, đặt điều, khó mà có bạn bè chân thành. Trong gia đình dễ xảy ra cãi vã, con cái cũng hấp thụ năng lượng bất ổn đó mà sinh ra hỗn hào, khó dạy bảo. 3. Tự hủy sức khỏe và tinh thần. Nhiều nghiên cứu tâm lý hiện đại chỉ ra, người hay tiêu cực, nói lời cay nghiệt, thường có hệ thần kinh căng thẳng hơn, dễ mắc bệnh dạ dày, huyết áp, tim mạch. Họ luôn trong trạng thái bất mãn, khó ngủ,
tâm hồn bất an. Cách hóa giải khẩu nghiệp là hãy bắt đầu từ sự im lặng. Không phải lúc nào cũng cần phản bác, bình phẩm hay lên tiếng cho ra nhẽ. Có khi im lặng là trí tuệ, là lòng từ bi, là cách để bảo vệ phúc khí cho chính mình. Cổ nhân dạy, người khôn giữ miệng như giữ vàng, lời là bạc, im lặng là vàng. Muốn thoát khỏi nghiệp từ lời nói, trước tiên phải biết quán chiếu nội tâm, xem vì sao mình hay nói điều ác, là vì ganh tị, vì chưa đủ tự tin hay vì thói quen từ nhỏ. Rồi từ đó tập chuyển hóa, nói lời ái ngữ, lời khích lệ, hoặc giữ tâm lặng lẽ như mặt hồ trong. Loại nghiệp thứ hai là ý nghiệp, mầm mống của mọi khổ đau. Khẩu nghiệp đã đáng sợ, nhưng còn một loại nghiệp tinh vi hơn, nguy hiểm hơn và khó nhận diện hơn. Đó chính là ý nghiệp, những ý nghĩ khởi lên trong tâm. Đây là nơi sinh ra mọi hành động, lời nói và cuối cùng định hình cả vận mệnh con người. Nghiệp nặng nhất nhưng vô hình nhất. Nếu bạn nghĩ khẩu nghiệp là điều đáng sợ thì hãy hiểu rằng ý nghiệp mới là gốc rễ của tất cả. Vì trước khi ta buông lời nói, trước khi hành động xảy ra luôn có một ý nghĩ làm mầm mống. Mỗi ý nghĩ khởi lên như một hạt giống vô hình, lặng lẽ gieo vào mảnh đất tâm hồn. Nhưng theo thời gian, chính nó sẽ kết thành quả báo, quyết định số phận của ta. Vạn pháp giai do tâm tưởng sinh, mọi pháp đều từ tâm tưởng mà ra. Câu chuyện về gã tài xế và cơ hội bị bổ lố. Có một người tài xế tên Hùng lái taxi ở thành phố hơn 15 năm. Một hôm, anh chở một ông khách già ăn mặc đơn sơ từ sân bay về trung tâm. Dọc đường, ông cụ hỏi chuyện rất thân thiện, muốn biết về cuộc sống, về thu nhập và khó khăn của tài xế. Nhưng trong lòng Hùng lại nghĩ, ông già này chắc rảnh chuyện, đừng hòng moi được gì từ tôi, biết đâu lại là kẻ giả nghèo để chơi khăm. Và thế là anh trả lời hời hợt, thậm chí hơi khó chịu. Cuối chặng đường, ông cụ rút ví ra, không phải trả tiền mà là đưa anh một tấm danh thiếp. Hùng liếc nhìn và tái mặt. Đó là giám đốc một công ty lớn đang tìm tài xế riêng cho gia đình với mức lương gấp đôi hiện tại. Ông cụ mỉm cười và nói, tôi không quan tâm anh ăn nói thế nào, tôi chỉ muốn tìm một người có tấm lòng tốt từ bên trong. Nhưng xem ra, ý nghĩ đầu tiên của anh dành cho người lạ đã nói lên tất cả. Ý nghĩ xấu, dù chưa nói hay làm gì cả, vẫn có thể đóng cánh cửa nhân duyên, tài lộc và phúc khí. Ý nghiệp được hình thành như thế nào? 1. Từ thói quen suy nghĩ tiêu cực, thường xuyên nghĩ xấu về người khác, đố kỵ với thành công của họ, hay tưởng tượng những điều tồi tệ sẽ đến với mình. 2. Từ sự nuôi dưỡng phiền não trong lòng. Giận, hờn, ghen, oán, tích tụ quá lâu sẽ biến thành một trường năng lượng xấu, khiến ta hấp dẫn những điều không may. 3. Từ sự thiếu chánh niệm, không quan sát dòng suy nghĩ, để cho tâm lang thang, nuôi dưỡng những điều hại mình mà không hay biết. Hậu quả của ý nghiệp. Tại sao nhiều người không làm gì vẫn gặp hãn? Có người thắc mắc, tôi không làm gì ác, không chửi ai, không đánh ai, sao vẫn khổ? Xin thưa, vì bạn nghĩ quá nhiều điều tiêu cực. Nghĩ người ta hại mình, nghĩ mình không xứng đáng, nghĩ đời này mình không khá nổi, nghĩ người khác luôn may mắn, còn mình thì không. Mỗi dòng ý nghĩ như thế là một mũi tên bắn ngược vào chính mình. Bạn không nhìn thấy vết thương ngoài da, nhưng tâm hồn bạn thì rách tả tơi từ lâu rồi. Cách hóa giải ý nghiệp từ thói quen quán chiếu và hưng thiện. 1. Tập quan sát dòng tâm mỗi ngày. Mỗi khi ý nghĩ tiêu cực khởi lên, đừng vội phán xét. Chỉ cần nhận ra và mỉm cười với nó. Ồ, lại là sự ghen tị. Cảm ơn đã ghé thăm, giờ mời bạn đi. 2. Chuyển hóa bằng tâm từ. Khi thấy ai hơn mình, hãy thầm chúc họ hạnh phúc. Khi thấy người khác thành công, hãy tập hoan hỉ. Điều này không dễ, nhưng luyện lâu sẽ thành sức mạnh. 3. Tạo không gian nội tâm trong sạch. Tránh tiếp xúc quá nhiều với những tin tức tiêu cực, mạng xã hội độc hại. Hãy chọn đọc sách thiện, nghe pháp thoại, sống gần người có tâm lành. Câu chuyện sức mạnh của ý nghiệp làm thay đổi vận mệnh. Một thiền sư nổi tiếng từng kể về người học trò của ông, một cô gái trẻ từng mắc chứng trầm cảm nặng. Cô luôn nghĩ mình vô dụng, xấu xí, không ai yêu thương. Nhưng nhờ vào quá trình thiền quán và chuyển hóa ý nghiệp, cô bắt đầu nuôi dưỡng những ý nghĩ thiện lành. Mỗi ngày cô đều lặp lại câu thần chú, tôi là một phần đẹp đẽ của thế giới này. Tôi đến đây để học yêu thương và chữa lành. 6 tháng sau, bệnh trầm cảm giảm hẳn. 1 năm sau, cô trở thành hướng dẫn viên thiền định cho nhiều người khác. Không thuốc, không trị liệu tốn kém, chỉ bằng việc thay đổi ý nghĩ, cô đã thay đổi cả cuộc đời.
Ý nghiệp như mạch nước ngầm, âm thầm chảy dưới mọi hành động và lời nói. Muốn đổi vận, trước tiên phải đổi tâm. Tâm đổi, cảnh đổi. Tâm sáng, đường đời tự khắc thông suốt. Cuối cùng với hai nghiệp nâng nhất của đời người đó, liệu chúng ta có cách gì chuyển nghiệp để tự cứu mình hay không? Cuộc đời con người suy cho cùng không nằm ở việc ta có bao nhiêu tiền, địa vị hay danh vọng, mà nằm ở tâm tánh ta gieo điều gì mỗi ngày và hậu quả ta đang âm thầm gặt từ những nghiệp xấu trong quá khứ. Khẩu nghiệp làm người ta mất phúc, ý nghiệp làm người ta mất luôn cả vận mệnh. Bạn có thể không tin, nhưng nếu bạn để ý, sẽ thấy rõ. Có người cả đời giỏi giang, nhưng sự nghiệp cứ dở dang vì lỡ miệng. Có người sống lương thiện, nhưng vẫn khổ tâm mãi không thôi, vì tâm cứ nghĩ tiêu cực, u uất, đố kỵ. Để bắt đầu đầu từ nghiệp. Một, chọn lời nói mang lại năng lượng tích cực. Dù người khác có lỗi cũng nên góp ý bằng sự yêu thương, hạn chế nói xấu, than vãn chê bai vì mỗi lần buông lời độc là mỗi lần mất đi một phần vận may. Hai, luyện tâm hướng thiện, giữ lòng thanh sạch. Hàng ngày, dành ít nhất 5 tới 10 phút để quan sát tâm. Hễ thấy ghen ghét, giận hờn nổi lên, hãy nhận biết, mỉm cười và buông bỏ. Tập nhìn người bằng ánh mắt trắc ẩn, nghĩ điều lành về người khác. 3. Hành thiện để tích đức, dù là điều nhỏ. Một lời khen chân thành, một hành động giúp người không ai biết đến, một lần nhường nhịn thay vì hơn thua. Bạn không cần trở thành một bậc hiền nhân, chỉ cần mỗi ngày tốt hơn một chút trong lời nói và ý nghĩ. Vận số sẽ từ từ chuyển đổi. Câu chuyện cuối, một cừu già và sức mạnh từ không nói dề. Ở một ngôi làng miền Trung có cụ bà tên Bảy, sống gần 90 tuổi mà chưa một lần cãi vã với ai. Hàng xóm nói gì, bà cũng chỉ cười. Họ nói là chuyện của họ, tâm ta tỉnh, thì lời người không chạm được đến mình. Cả đời bà nghèo, nhưng ai cũng quý. Cuối đời khi bà nằm xuống, hơn nửa làng đến tiễn đưa. Nhiều người bật khóc bởi họ nhận ra bà không để lại của cải gì, nhưng để lại phúc đức trong lòng người. Bà không giàu vật chất, nhưng giàu nghiệp lành, nên đời bà an yên, ra đi thanh thản. Bạn thân mến, nếu bạn từng cảm thấy tại sao mình sống tốt mà vẫn khổ? Tại sao người khác may mắn còn mình thì cứ vất vả? Tại sao lời mình nói không ai tin? Tại sao tâm mình luôn thấy mỏi mệt? Hãy quay về quan sát khẩu nghiệp và ý nghiệp của chính mình. Đừng vội trách đời, có khi ta chỉ đang trả nghiệp cũ hoặc gieo nghiệp mới mà không biết. Hãy bắt đầu từ hôm nay, từng lời nói lành, từng suy nghĩ sáng, bạn đang gieo lại vận mệnh mới cho chính mình. Muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn hoàn cảnh hiện tại. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn hành vi hiện tại. Và nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ đến những người bạn yêu thương. Biết đâu, chỉ một thay đổi nhỏ trong suy nghĩ, trong lời nói lại giúp họ hóa giải nghiệp và đổi đời. Đừng quên để lại một bình luận bên dưới. Tôi chọn gieo lời lành, nghĩ điều thiện, sống phúc hậu để khẳng định tâm nguyện chuyển nghiệp của mình. Bạn nhé!